Hello, chào mọi người. Hôm nay thực ra thì vẫn tiếp tục cái series make up cho bạn bằng đồ của bạn thôi. Nhưng mà khách mời ngày hôm nay là chính là mình. Thì mình sẽ làm một cái make up look và sẽ chia sẻ cũng như là review một số những cái sản phẩm mà hầu hết đều là những sản phẩm high-end. Mình sẽ xịt khoáng lại để cho cái da của mình cấp ẩm hơn một chút đã. Rồi mình sẽ bắt đầu vào make up nha. Cái xịt khoáng mình đang sử dụng đây là xịt khoáng của Eucerin. Đây, thì mình thấy là nó cấp ẩm khá là tốt so với cả những cái sản phẩm xịt khoáng thông thường khác. Để dùng cho sau khi make up ấy thì mình nghĩ là sẽ chỉ phù hợp với những bạn nào mà da khô thôi. Mình cũng đã bôi kem chống nắng các bạn nhé. Sản phẩm hôm nay mình sử dụng đầu tiên đó chính là sản phẩm kem lót của Clear de Pau. Nó là một cái sản phẩm có cái màu trắng như thế này. Mình sẽ bôi một lớp thật là mỏng thôi. Không nên bôi quá dày, bôi càng dày sẽ càng dễ làm cho lớp nền chúng ta bị mốc. Khi mình thoa lên thì mình sẽ cảm thấy là nó có hơi một chút, có cả một chút thành phần silicone nữa. Có thể là để làm cho cái lỗ chân lông của mình nó được mịn hơn. Mình thấy là cái sản phẩm này nó có cái độ khả năng kiềm dầu cũng như là lấp những cái lỗ chân lông. Tiếp đến với một sản phẩm xịn sò cùng bộ của nó chính là sản phẩm nền của Clear de Pau. Cái màu mà mình đang sở hữu là màu Natural. Cái sản phẩm này thì nó lại hơi đặc biệt một chút. Tức là cái kem lót thì nó khá là kiềm dầu, nhưng mà cái kem nền thì mình lại thấy là cái độ ẩm của nó lại khá ổn. Cái thiết kế bao bì của nó rất là xịn sò luôn. Nhìn là đã thấy mùi tiền rồi. Mình ngâm nước một chút này, sau đó vắt khô đi để bông mút này được nở to ra. Sau đó là mình xịt một chút xịt khoáng cấp ẩm vào để cho cái bông mút của mình có dầu được ẩm hơn, để khi mình thoa ra mọi người nhìn thấy này. Đó, tạo cảm giác rất là mỏng mịn và tự nhiên. Cái sản phẩm che khuyết điểm này của mình cũng là của Clear de Pau luôn, nhưng mà nó là dạng thỏi. Đó, che một chút vào những cái phần này, tan này. Các bạn sẽ thấy là từ nãy đến giờ mình cũng không đi quá nhiều cái phần che khuyết điểm phần đuôi mắt này, bởi vì những cái phần này nó nhiều nếp nhăn lắm. Càng đưa nhiều vào sẽ càng lộ. Từng chút một các bạn nhá. Đến với phấn phủ. Phấn phủ này cũng là một hộp phấn phủ rất là xịn sò của nhà Hourglass. Đây ạ. Mình sẽ dậm một chút vào phần xung quanh mắt. Review một chút về cái sản phẩm phấn bột này thì rất là mịn, hạt rất là nhỏ. Với bạn nào mà da khô, ít khuyết điểm và vẫn muốn dùng phấn bột để cho tự nhiên thì mình sẽ khuyên các bạn là nên dùng của Laura Mercier. Còn bạn nào mà da siêu dầu, da rất là dầu và muốn kiềm dầu thật tốt thì hãy dùng của Chanel. Còn bạn nào mà da kiểu hỗn hợp thiên dầu vừa nửa và mùa hè nóng nóng một chút thì các bạn có thể cân nhắc về dùng sản phẩm này. Mình sẽ hay sử dụng những cái loại cọ như thế này để mình dạng phấn bột. Một là cây cọ như thế này và hai là những cây cọ nhỏ như thế này. Đó, cọ nhỏ thì mình hay để đưa vào những cái vị trí nhỏ trên gương mặt mà những cây cọ to không đưa vào được. Đây, sản phẩm tiếp theo mình sẽ sử dụng đấy là một sản phẩm bột tản mày của Bobbi Brown. Lâu lắm rồi mình chưa nhuộm lại cái màu tóc này. Rất trung thành với cả màu tóc đen. Lông mày hơi khác với cả lông mày của mình bình thường đúng không? Mọi người sẽ nhìn thấy bình thường mình sẽ lông mày trông to bản hơn, không cá tính hơn. Đây, mà trông cũng ok la mà. Bột tản mày thì sẽ phù hợp với những bạn nào mà muốn có một lông mày mềm mại chì thì nó sẽ rõ nét hơn, sắc nét hơn và nó sẽ thành khuôn hơn. Sau khi mà mình dùng xong ấy thì mình sẽ sử dụng cái cây mascara mày này cũng của Bobbi Brown luôn các bạn này. Đó. Sau khi đã có cái hàng lông mày và mình căn với cả sống mũi rồi thì mình sẽ bắt đầu tạo cái sống mũi của mình để cho đẹp hơn. Ở đây thì mình có sử dụng cái sản phẩm mà tạo khối của Visading của Peripera. Sản phẩm này thì không phải là sản phẩm high-end cho lắm, nhưng mình lại thấy đây là một sản phẩm nó rất là hiệu quả với mình. Một chút ở hốc mắt. Cái tạo khối Visading này mình đang dùng là màu số 02, màu Cacao Brown. Hôm nay mình sẽ đánh cái mắt nó hơi Hà Tây một chút nên là tạo khối cho nó rõ phần này ra nhá. Phần mắt ngày hôm nay thì mình sẽ lại sử dụng cái che khuyết điểm để mình thay thế cho base mắt. Đây ạ, đây là cái che khuyết điểm cũng của Clear de Pau dạng bút. Cái che khuyết điểm ngày hôm nay mình chọn để tan vào phần bầu mắt ấy, nó là cái che khuyết điểm màu tối một chút. Bởi vì lát nữa mình cũng sẽ đánh cái tông mắt màu khá là trầm ấy. Bảng màu mắt ngày hôm nay mình sẽ sử dụng là bảng màu mắt của Sumera. Ngày hôm nay mình sẽ sử dụng cái tông màu này. Đây ạ.
thử một chút Hà Tây xem sao nhá. Một chút mắt dưới. Màu tiếp theo nè, đậm hơn một chút. Một chút màu vàng này. Cái màu vàng này sẽ được tan vào ranh giới giữa màu số 1 và màu số 2 mình được dùng. Mình sẽ sử dụng cái tông màu nút nút này để mình blend vào phần mắt của mình như thế này. Nó chính là tan phần hốc mắt đấy ạ. Cái phần liner ở phần này mình sẽ tạo một cái liner hất hất một chút bằng màu mắt. Thì chúng ta sẽ nên xịt một chút, xịt khoáng vào phần cọ để cho cái cây cọ nó sẽ giúp bám màu hơn. Mình nghĩ là cái sản phẩm gel này rất là nhiều bạn biết rồi đúng không ạ? Gel liner của Inglot. Mình sẽ lý giải cũng như là sẽ tư vấn cho các bạn một chút về cái kiểu mắt mà cái mắt sách sao cho đỡ bị trông bị giữ nó hơn nha. Việc đầu tiên là các bạn đeo cho mình một cái đôi lens màu sáng một chút như thế này. Đó. Còn việc thứ hai là khi mà các bạn kẻ đuôi mắt ấy, tập trung kẻ phần đuôi mắt trước nha, bởi vì người châu Á mình hay bị mí nhỏ. Thì hãy kẻ qua cái đuôi mắt của mình một chút, nhất là với những bạn mắt dáng sách như mắt mình. Đừng lên vội mà các bạn hãy đi xuống một chút đã. Sau khi mình đã hạ rồi, bắt đầu lúc này mình mới đổi hướng đi lên. Đã đuôi mắt rồi đừng quên đầu mắt. Và cái lông mi ngày hôm nay mình sử dụng đây ạ. Cái mi này mình mua ở trên Shopee thôi. Cái này các bạn nhìn thấy là nó sẽ dài ở phần đuôi, ngắn ở phần đầu. Thử xem nào. Đây là cái cây mascara đắt thứ 2 mà mình từng mua. Do mình kẹp không cong hay là do lông mi nó, hay là do cái mascara nó không cong vậy? Thì cũng có nhưng không mà thôi đấy. Cái mascara mắc tiền của tôi. Có thể là do cái dành cho những cái đối tượng khách hàng cũng khác nhau nữa. Em nghĩ là em không phù hợp của cái loại này. Gắn cái lông mi vào phần đuôi này để cho cái đuôi lông mi của mình nó hất lên. Mắt dưới mình lại sử dụng chính cái màu nhấn đấy các bạn. Mình đang vẽ để tạo giả cái bọng mắt một chút, để cho cảm giác cái mắt dưới mình to hơn. Một cái đường phấn mắt thật mảnh ở đây. Bên dưới mình đang dùng đây. Bảng này của AC Beauty. Nhấn một chút phần đuôi nữa này. Một chút nhũ mắt đổi màu này. Cái nhũ mắt mình đang dùng của Natasha Denona. Đây ạ. Một chút nhũ mắt nữa của Diadelia. Cái nhũ của Diadelia thì nó là nhũ kiểu glitter các bạn. Nó không phải là swimmer. Bây giờ mới là lúc mình tạo khối này. Vừa nãy là mặt mình chưa tạo khối. Lúc nào mình cũng nhắc các bạn ở cái bước này là từ ngoài vào trong. Cây cọ mình đang sử dụng là cây cọ của Picasso, cây cọ 133. Phấn má hôm nay mình sẽ sử dụng là của Bobbi Brown. Đây ạ. Test này. Khi mà mình đánh lên những cái vị trí nhô ở trên gương mặt ấy đó, thì nó sẽ lên rất tự nhiên mà nó hơi có độ óng nhẹ như thế này. Đây ạ. Xéo từ phần mai tóc xéo về phía mũi các bạn nhé. Sau đó lấy lại một chút tạo khối, tan hòa một chút vào phần má mà chúng ta vừa mới tạo để giúp cho màu má sâu hơn. Cái bảng son hôm nay mình sẽ sử dụng là bảng son của Mario đó. Nó cũng có những bảng màu sắc như thế này và có một cái palette như thế này. Đấy. Đầu tiên thì mình sẽ sử dụng một chút màu vàng này. Đây là lớp màu son đầu tiên. Đến sang màu tiếp theo thì mình sẽ sử dụng một chút màu trầm hơn.
Mong rằng là sau cái livestream này các bạn đã học được rất là nhiều những cái tip makeup mới. Nếu như bạn nào mà thực hiện lại cái clip makeup này của mình thì các bạn có thể tag mình vào để mình có thể xem được nha. Cảm ơn các bạn rất nhiều. Bye bye.